Rất vui được gặp lại các bạn trong video hôm nay. Thế giới vốn rộng lớn nên chắc chắn nó sẽ chứa đựng rất nhiều điều thú vị mà chúng ta chưa thể khám phá hết. Tuy nhiên, con người luôn cố gắng để có thể quan sát hết mọi thứ. Đó chính là lý do mà các camera an ninh ra đời. Và cũng có những con mắt thần này, chúng ta có thể bảo vệ nhà cửa của mình, quan sát công việc, cảnh sát có thể bắt được tội phạm nhờ vào những hình ảnh quay được. Thế nhưng chúng cũng thu được rất nhiều hành động vô lý xoay quanh cuộc sống chúng ta. Có thể bạn sẽ phải té ngửa vì không ngờ rằng trên đời này lại có những chuyện như thế. Còn để biết camera đã thu được những thứ vô lý như thế nào, các bạn hãy cùng em Min khám phá video hôm nay. Camera vô tình quay lại 25 hành động vô lý đã xảy ra mà khoa học từ chối hiểu nhé. Chàng Ả Rập. Chỉ một giây tinh nghịch rồi lỡ tay làm cháy chiếc bông lau được người ta trang trí trong bình hoa. Chàng trai Ả Rập này đã không biết xử lý như thế nào, thế là cầm luôn cái bông lau, nhưng mục đích để làm gì thì em Min xin chịu. Người đàn ông. Trong thang máy, đang đi lên tầng trên, người đàn ông tự dưng giải quyết nỗi buồn ngay trong thang máy. Sau khi xả nước cứu thân, người đàn ông lại bất ngờ ôm hôn người phụ nữ. Tất cả hình ảnh kỳ lạ này đã được camera quay lại và không ai có thể lý giải được hành động quái lạ của người đàn ông. Buồn. Cô gái đang buồn ôm mặt ngồi khóc bên lề đường. Con chó cũng đang buồn và muốn tìm một nơi để giải quyết nỗi buồn. Để rồi khi hai nỗi buồn gặp nhau đã tạo nên một tình huống không thể giải thích được. Theo bạn thì cô gái và con chó ai buồn hơn? Siêu năng lực. Camera vô tình ghi lại được một tình huống hack não nhiều người, bởi có lẽ các bạn cũng giống em Min không hiểu chàng trai đang làm gì, nhưng 4 con chó lại hoảng sợ và không dám đến gần. Phải chăng anh ta có siêu năng lực? Kỳ lạ. Chàng trai và cô gái này gặp nhau trên đường, họ vui vẻ chào nhau như những người bạn thân thiết. Rồi không hiểu vì sao, chàng trai lại giật cái túi xách của cô gái, sau đó đem trả lại. Cứ tưởng mọi chuyện kết thúc, nhưng sau khi tạm biệt, họ quay trở lại rồi ôm hôn nhau thắm thiết. Có ai biết chuyện gì đang xảy ra không? Bảo vệ. Anh chàng bảo vệ này đã khiến các nhà khoa học đau đầu và từ chối nghiên cứu giải thích. Vì sao cánh tay trái anh ta tự dưng muốn tấn công anh ta, còn cánh tay kia phải cản lại? Hình ảnh này làm cho bất kỳ ai khi xem cũng cảm thấy khó hiểu và thắc mắc điều gì đã xảy ra với cánh tay của người bảo vệ. Người bảo vệ. Người bảo vệ này đã bất ngờ bị hàng rào chắn giao thông hạ xuống và mắc vào áo làm té ngã. Nhưng điều kỳ lạ ở đây chính là thời gian dành cho xe chạy vẫn còn. Nhưng không hiểu vì sao chiếc hàng rào chắn lại hạ xuống. Theo các bạn, nguyên nhân do đâu? Vali. Camera quan sát tại một cửa hàng đã quay lại được những hình ảnh có 102. Người thanh niên này đã kéo chiếc vali đi vào cửa hàng. Anh ta mua gì thì không biết. Nhưng hình ảnh ghi được cho thấy một bàn tay từ chiếc vali đã thò ra ngoài và lấy trộm đồ của cửa hàng. Liệu những hình ảnh này được quay lại thì người thanh niên và chiếc vali biết ăn trộm có thể thoát được cảnh sát hay không? Đi máy bay. Kiểm tra an ninh là một trong những thủ tục đi máy bay mà bạn không bao giờ tránh khỏi. Bạn thường bị kiểm tra như thế nào? Hãy chia sẻ cho mọi người biết trong phần bình luận nhé. Không biết các bạn đi máy bay như thế nào, nhưng người thanh niên này đã cởi bỏ hoàn toàn quần áo trên người, chỉ để đi qua cái máy quét và tìm kim loại. Hành động này của anh ta đã làm toàn bộ nhân viên sân bay đứng hình. Theo bạn thì tại sao anh ta lại làm như vậy? Chàng trai. Chàng trai này đã ngồi ngủ luôn trên yên chiếc xe đạp điện, nhưng cái gì tới cũng tới, chiếc xe bị mất thăng bằng và làm cả người và xe ngã xuống. Em Min đã không thể nhịn được cười với khuôn mặt của chàng trai khi bị ngã xe, giống như kiểu tôi là ai, tôi đang ở đâu vậy? Con chuột. Đang nằm nghe điện thoại và trông coi cửa hàng quần áo, nam thanh niên này đã tiếp đón một vị khách không mời mà đến, đó là chú chuột. Không biết từ đâu chạy ra và chui đâu không chui, lại chui tọt vào ống quần của chàng trai. Khiến anh ta phải vật lộn mất một thời gian thì con chuột mới chạy đi. Khi xem đoạn video, nhiều người không khỏi vừa cười vừa thương cho tình huống oái oăm mà anh chàng gặp phải.
Trộm bò. Lần đầu tiên trong đời, Emin mới biết bánh ô tô ngoài việc dùng để đi còn có thể dùng để trộm bò. Như hình ảnh đã được camera quay lại. Một chiếc xe ô tô đi đến và đậu trong sân. Sau đó một người đàn ông xuống xe và dẫn dụ con bò bên đường đi qua. Một lúc sau, người đàn ông cùng đồng bọn của mình tìm mọi cách và nhét được chú bò to tướng vào bánh ghế sau của xe ô tô. Các bạn có thắc mắc tại sao con bò nặng gần cả tấn là có thể yên vị trên chiếc xe ô tô? Bạn nào biết thì hãy comment bên dưới video nhé. Cảnh sát. Hai nhân viên cảnh sát đi tuần tra nhưng không ai biết họ đã gặp phải điều gì mà cả hai đều chạy thục mạng như thế. Hai chiếc ô tô đi ngược chiều gặp phải một đoạn đường đang thi công. Các tay lái của hai chiếc xe đã có một pha xử lý khá cồng kềnh khi cứ thay phiên nhau đẩy và cản trở trên đường ra trước đầu xe của nhau. Màn hơn thua này không biết sẽ đi đến đâu. 2000 years later. Nhưng nếu gặp phải tình huống này thì thôi một điều nhịn chín điều lành các bạn nhớ nhé. Cô gái trộm quần. Chúng ta không hề hiếm lạ gì về những trường hợp ăn trộm quần áo tại các cửa hàng siêu thị. Tuy nhiên, cô gái trẻ này có thể làm bất kỳ ai cũng phải ngỡ ngàng khi biết số lượng đồ mà cô ta ăn cắp và cách mà cô ta muốn mang chúng đi. Cụ thể là cô đã lấy trộm 8 cái quần jean rồi mặc tất cả chúng lên người. Nhưng từ ban đầu, bạn có nghĩ cô ấy đang mặc đến tận 8 cái quần jean? Thật khó tưởng tượng cảm giác khi mặc đến tận 8 cái quần như thế nào. Bạn nào có mặc thử rồi thì hãy chia sẻ với mọi người biết nhé. Cô gái trộm cưa. Đừng nghĩ rằng cô gái này đang muốn mua một chiếc cưa máy. Thật ra cô ấy đang muốn trộm đấy. Nhưng trộm bằng cách nào thì Emin hoàn toàn cạn lời khi xem cách mà cô ấy muốn trộm cái cưa. Cái cây. Vì được đặt quá gần cửa ra vào nên số phận của cái cây này đã trở nên ngắn ngủi khi bị một cô nàng vô ý vấp phải và làm gãy luôn cả cây. Thùng rác. Camera an ninh trên đường đã ghi lại được hình ảnh khó tin thùng rác tự di chuyển. Cái thùng rác để tự mình đi sang đường mà không có bất kỳ ai động tay vào. Và khi chưa có nhà khoa học lý giải được vì sao thì Emin cho rằng có một thế lực siêu nhiên nào đó đã làm cho cái thùng rác di chuyển. Các bạn có cho là vậy không? Nữ nhân viên. Đoạn clip ghi lại cảnh nữ nhân viên đang lau chùi thì bỗng dưng nhảy múa tưng bừng tựa như các ngôi sao thần tượng của K-pop. Người xem không hiểu cô đang làm gì, tại sao lại nhảy nhót như thế. Bạn nào biết thì chia sẻ cho mọi người tham khảo nhé. Nhân viên tạp hóa. Một nhóm cướp đang muốn tấn công cửa hàng tạp hóa. Khi chúng dừng xe và định đi vào bên trong thì người nhân viên của cửa hàng đã dùng bánh được bày bán trên kệ để chống trả tên cướp. Điều bất ngờ là tên cướp sợ bánh và nhanh chóng lên xe tẩu thoát. Con báo. Vốn chỉ ở những nơi hoang dã hoặc sở thú, nhưng không hiểu sao trong thị trấn lại xuất hiện con báo. Và suýt nữa thì nó đã xử lý người đàn ông này nếu ông ta không nhanh chóng leo lên chiếc xe tải. Lính cứu hỏa. Hình ảnh từ camera cho thấy anh lính cứu hỏa này đang dùng vòi nước chữa lửa để vệ sinh đồ đạc. Thì không hiểu làm sao mà vòi nước bắn ra bất ngờ trở nên mạnh hơn, khiến người lính cứu hỏa không thể điều khiển được. Hành động vô lý này cũng đã làm ảnh hưởng đến một người cao tuổi đi gần đó, khiến người này bị té ngã. Con gấu. Đi cùng gấu mẹ trong buổi tối dưới trời tuyết rơi, chú gấu con bất ngờ đứng bằng hai chân và nhảy múa vui vẻ. Bạn nào có thể giải thích được vì sao chú gấu con trong đoạn clip lại tự dưng nhảy múa vui vẻ như thế không? 2. Xe ô tô. Một chiếc xe ô tô bất ngờ gặp tai nạn khi đâm vào cột điện. Đầu xe bị hư hỏng nặng và không thể khởi động lại. Nhưng điều kỳ lạ là anh chàng chủ xe chỉ cần đạp, dẫm lên xe để sửa và cuối cùng là đi tiếp. Một, chúa tể pizza.
Trước đường cơ khó tin của anh chàng thanh niên, nhóm bạn chỉ còn biết ôm đầu không hiểu chuyện gì vừa xảy ra. Bạn nào là cao thủ pizza hãy cho một lời bình đi nào. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận nhé. Về những hành động vô lý được giới thiệu trong video hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.